Chào các bạn đến với kênh Audio Channel và hôm nay các bạn sẽ cùng với mình review một bộ phim đang chiếu. Đó chính là The King hả? Thôi tên tiếng Việt là Quân Vương. Ủa phải không ta? Chà, review phim mà quên mất cái tên phim. Thôi mình sẽ để một cái dòng tích bên dưới nha. Là phim mình đang review là phim gì. Nói chung cái phim mà Lee Min Ho đang đóng mọi người. Cái phim mà Quân Vương Bất Diệt. Trời ơi, đúng rồi, nó tên là Quân Vương Bất Diệt. Còn tên tiếng Anh thì mình vẫn chưa nhớ ra. Bộ phim mới chiếu 2 tập thôi, đang dẫn đầu ở trên Netflix Việt Nam. Mình cũng đã coi thử, bởi vì là sau khi coi xe xong phim Itaewon Class thì lại không có phim nào hay ho để mà xem nữa, cho nên là mình đã chọn bộ phim Quân Vương Bất Diệt để coi. Lý do chính là có Lee Min Ho, mặc dù mình không phải là fan ruột của Lee Min Ho nhưng mà ít nhất là có trai đẹp để coi, đúng không nào? Cho nên mình đã thử coi 2 tập đầu tiên và dở quá, dở lắm luôn mọi người. Khác với sự trông đợi của mình đang tin tưởng rằng đây là bộ phim sẽ thay thế sau khi mà Itaewon kết thúc. Nhưng mà rồi thì sao? Dở quá. Mà đứng đầu top 1 của Netflix Việt Nam luôn. Và biết sao? Vì sao nó dở thì mình sẽ nói về dàn diễn viên đi. Dàn diễn viên thì nổi bật nhất đó chính là Lee Min Ho và Kim Go Eun. Kim Go Eun thì đã quá quen thuộc với mọi người qua bộ phim Yêu Tinh rồi. Còn Lee Min Ho thì một tượng đài rồi, một trai đẹp trong lòng của nhiều thiếu nữ, cho nên là hai nhân vật nam nữ chính thì không có gì phải gọi là xa lạ cả. Nhưng mà có điều không hiểu tại sao hai nam nữ của chúng ta lại không có một chút phản ứng hóa học nào cả. Hai anh chị có vẻ như không có tướng phu thê. Trong bộ phim Itaewon Class thì giữa Park Seo Joon và Kim Da Mi, hai anh chị rất là giống nhau luôn. Nhìn gương mặt từng đường nét có nét phu thê rất là nhiều. Còn bên phim này thì sao? Lee Min Ho và Kim Go Eun nhìn chả hợp nhau gì cả. Nếu như mà chúng ta cùng điểm lại bộ phim trước đó của Kim Go Eun đóng là Yêu Tinh cùng với lại là chú Công Chu, thì hai người rất là hợp nhau luôn á, không hiểu sao nhìn rất là duyên dáng và chemistry giữa họ rất là tuyệt vời. Nhưng mà với Lee Min Ho thì không. Cho nên với lại thêm một cái nữa về tạo hình của Kim Go Eun ở trong bộ phim Quân Vương Bất Diệt này thì tệ hại quá. Hoặc có thể là do chúng ta đã quá quen thuộc với hình ảnh của Kim Go Eun, một cô gái nữ sinh trung học tóc ngắn, dễ thương, mắc cười. Nó rất là quen thuộc rồi. Còn chuyện sang phim này tự nhiên tóc dài, thướt tha, không thích, không phù hợp. Thêm nữa về tính cách của nữ chính, mình cảm thấy rất là khó ngấm với nữ chính của trong bộ phim Quân Vương Bất Diệt này luôn á. Trong bộ phim trước thì Kim Go Eun của chúng ta rất là trẻ trung, nhí nhảnh, sôi động, rất là tươi sáng luôn, ngây thơ. Nhưng mà bộ phim này thì sao? Không hiểu sao chị đã tức giận với Lee Min Ho một cách vô cớ. Rồi là thái độ của chị đối với xã hội như bất cần đời. Một nữ cảnh sát cứ tỏ vẻ cool ngầu nhưng mà thực ra nhìn rất là mờ giờ, rất là mất dạy. Nói chung là nhìn không thích lắm. Đó là đôi lời nói về nữ chính. Còn với nam chính thì sao? Lee Min Ho thì đúng rồi, anh khi chúng ta phải xem phim vì sao? Bởi anh đẹp trai. Và ngoài đẹp trai ra thì anh có gì trong bộ phim này? Mình chưa thấy có gì nổi bật từ cái nhân vật nam chính hết, ngoài cái việc anh ta là hoàng đế của cái nước đại đế hả? Ngoài cái việc anh là hoàng đế ra thì ngoài ra ảnh chưa thấy bộc lộ một cái tài năng xuất chúng gì cả. Ngoài cái sự đẹp trai. Anh đẹp trai thật. Nhưng mà mình lại không bị cuốn hút bởi Lee Min Ho, mà mình bị cuốn hút bởi con Maximum, cái con Maximus. Nói chung là con ngựa trắng của Lee Min Ho á. Con ngựa trắng có sức đẹp trai, rất là đẹp. Còn cốt truyện của bộ phim này, thực sự là coi 2 bộ phim liền. Coi từ tập 1 thôi là mình đã cảm thấy rằng là không có hứng coi tập 2. Mình coi tập 2 để cứu vớt được phần nào không thì cũng không có hứng đợi 2 tập tiếp theo của tuần sau. Nếu như ngày xưa những bộ phim khác như là gần đây nhất là Itaewon đi, coi xong được tập đầu tiên chúng ta rất mong, rất ngóng đến tập thứ 2. Coi xong tuần đầu rồi ngóng đến tuần thứ 2 là tuần thứ 3, tuần thứ 4. Đến mức mà mình coi đến tập 14 mình vẫn ngóng tập 15, 16. Mặc dù là tập cuối của Itaewon nó hơi củ chuối tí. Còn đằng này phim Quân Vương Bất Diệt thì coi xong mà cảm thấy khó hiểu quá, cũng chả mong đợi gì hết. Mà trong khi bộ phim này được chấp bút bởi một nữ biên kịch nổi tiếng, bà ấy đã viết nên bộ phim Yêu Tinh với Người Thừa Kế. Nhưng mà rồi thì sao? Bộ phim mới này của bà ấy thì mình thấy rằng kịch bản có nhiều thiếu sót quá. Có thể là hấp dẫn ở phần sau, có thể là vậy. Khi ở phần sau những cái mối liên hệ giữa hai thế giới song song nó sẽ trở nên liên kết với nhau hơn và có nhiều cái plot twist bất ngờ hơn thì chắc là bộ phim sẽ lôi cuốn. Còn hiện tại thì chưa.
Với lại phải cái chủ đề của bộ phim nói về quân vương, hoàng đế các kiểu, rồi là thế giới song song, thì chúng ta cảm thấy là cũng không có phải là khá xa lạ nữa, nó khá là quen thuộc. Và chúng ta thích cái sự mà những bộ phim về thế giới song song á, là chúng ta thích gì? Rất thích là về cổ trang, xuyên về hiện đại, nói chung là về xuyên không á. Đằng này là hai thế giới đang có sự tương đồng của nhau, đều phát triển, đều thịnh vượng, chỉ có khác biệt về thể chế, chính trị cũng như là về một vài cái lịch sử biến đổi thôi. Nên là khi mà Lee Min Ho từ cái đất nước của anh ta bị xuyên không về thế giới song song, không có sự khó thích nghi nào cả, không có một sự khác biệt nào cả, cho nên là phim cũng chưa gây hấp dẫn. Nói chung hiện tại thì bộ phim đang chiếu mới có 2 tập thôi, 2 tập cũng chưa nói được điều gì cả, cho nên là mình quyết định là tuần sau mình vẫn sẽ tiếp tục coi, bởi vì dạo này lỡ mua Netflix rồi thì cũng phải coi cho đáng đồng tiền. Thôi nói túm lại là mình cạn ngôn rồi. Review đến bộ phim này là hết rồi nha. Lần sau có những thông tin nào thú vị thì mình sẽ tiếp tục review tiếp. Còn bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi cái clip này của Adam Channel, và hãy cho Adam Channel một cái động lực bằng cách đánh like, share và subscribe kênh với nha. Còn bây giờ thì tạm biệt. Mày ơi.